Hôm nay là ngày thứ bảy, mình được nghỉ làm. Mami làm cánh gà chiên. Bà có lên cái chợ mua xúc xích về ăn. Xong sẵn cho ăn làm bánh tôm. Ba viên. Bánh no. Apple đang ngủ chưa? Apple đang ngủ chưa phải không đó? Không ngủ chưa đâu. Mình có lên cái chợ Farmer Market mua mấy con clam về. Mình sẽ hấp và sẽ xào. Ok. Good morning. Bự quá hả? Đón xuân này ai nhớ Đúng là phải cắt, nhưng mà cắt bằng dao. Nhưng mà đây là biến. Mới là bằng cái này gật đầu mới mua em này, thử coi em có quét không. Để thử coi nè. Nè ơi. Cái gì vậy con? Con làm gì vậy? Nè. Con làm rớt cái gì vậy? Rồi. Cái này để rã đông một nửa thôi, không có rã đông hết. Không phải lạnh nó mới làm được. Cá đúng rồi. Nó làm gì vậy con? Xong rồi lát nữa mình bỏ vô đây nữa. Này lại là biến mọi người, chứ không phải là phải dùng kéo mới cắt được đâu. Mình phải là làm biến tí thôi. Hầm để dọn dẹp rửa luôn. Tỏi. rất là thơm. Lụm quá. Cái này làm này cho mami được không? Không biết.
đón xuân này. Ai, rót miếng nước uống. Nãy là mình xay cá ra rồi, bây giờ mình gắn cái này vô để mình vớt. Cái này nó có cái nắp, nó có cái chỗ để mình bỏ vô nêm muối đường một loại này loại kia, tôi bỏ hết bằng cái đường này. Cái này gọi là cái splash guard. Phải vớt lâu bây giờ chuẩn bị làm chả cá tắc lát. Chả cá thôi, dưa hồng rồi. Tắc lát và làm chả cá. Đây thì đang làm ốc. nó chặt hơn là sao? Falling on the river. Xong rồi nhầm bánh mì bơ tỏi mình ăn với ốc. Món này nhậu ngon. Món này nhậu rất là ngon. Bottom to that. Anh ăn được strawberry. Ăn strawberry. Và mình sẽ làm một món gọi là birria taco, là một món ăn truyền thống của người Mỹ, là cũng giống taco mà nó là taco kiểu mà lại cay cay chút chút mà nó rất ấm, giống chừng ngày mùa đông. Ở ngoài bắt đầu thấy snow rồi đó. Cái trận bão này là cũng lớn. Để coi tình hình coi lớn không. Đó. Xương, cà chua đồ ok. Đây. Lát mình quay tiếp. Cái bước đầu tiên là mình phải luộc hầm xương cho lấy nước lèo. Xương rửa sạch vô không bỏ vô nước này.
It's a ham. Tất cả hầm lên luôn. Rất là ngon. Bây giờ mình sẽ bỏ vô đây. Cái máy này rất là tiện lợi. Đóng lại. Saute. Xong. Vậy thôi. That's it. Đó, bên này mới thức dậy, chuẩn bị muốn ra chơi build snowman. Do you wanna build snowman? Là thích snow quá trời, tuyết quá trời ngoài luôn. Snow. Hôm nay cũng mặc đồ để đi ra snow. Mà mặc nhiều lớp không? Có lớp lạnh á. Đây nè, wear this. Wear this. Mặc vô cho thêm ấm. Chuẩn bị hết rồi. Con nè giống thích không? Thích không? Anh phải mang cái sót dài. Rồi. Nói gì nữa? Yeah. Wear this. This is very working. Rồi, ra đi. Go. Be careful, okay? Quá trời snow luôn, chụp hình luôn. Play Elsa? You want to play Elsa? You want to play Elsa? Ooh, what's this called? Footprint. Đúng rồi, giỏi. Like it? You like it? Bên nào ơi, con thích không? That is a footprint. Footprint chứ, footprint của con á. Đó. Snow quá trời luôn. It's okay. Tạm thời mà. I go back inside. Anh nhìn thấy cái flag luôn nè. Ừ. Nhớ đúng không? Nhìn thấy mấy cái flag luôn, ra đúng hình luôn á nè. See this one. Đúng hình snowflake luôn. Rồi, snow. Rồi, snow mà. Đó.
Nước lên, coi nè. Rồi, banana, come here. This way. This way. Này chắc bão à. Bra làm snow angel đấy. Right here. Over there. Over there nhiều tết không kìa. Oh, you want to do over there? Over here better. Đâu cũng được, đây cũng được. Anywhere. Yeah. Giữ ra. Snow angel. Snow angel. Quạt tay đi, quạt tay. Ở đây làm ấy. Nhắm mắt lại. Là snow angel. I know. It's still snowing. That's why. Đi, đứng dậy.
Listen to mommy. Ooh, listen to mommy. Hello. This car is 18 days old today. What's that? What's that? Hmm? Apple is 18 days old today. We just finished lunch. We're gonna have a bath later. And we're gonna go take a nap. So mommy can nap. Yay. Phòng này, phòng chơi của Bình Na. Tương lai cũng Apple luôn. Phòng khách ở ngoài.
Sao khóc? Chà bữa nay đụng robot mà, đâu sao đâu. There you go. Sắp Tết rồi. Rồi nghe bài Tết. Giờ đây chắc mẹ giờ tóc bạc nhiều, sớm chiều vườn dấu vườn cà, mẹ biết nhớ cây vào tay ơi. Đêm nay núi rừng gió nhẹ sáng soi, thoáng mù bị mai nở đâu đây, du hồn lạc loài trời vơi. Khi xưa những ngày mình lửa trắng sao, bếp hồng em bé đang nhận gì? Đúng rồi. Bên đây chuẩn bị hát karaoke. It's no close to why and a numb to lie. Yo, no wood, so let it go. I wonder where the sky. Let it go, let it go. You never see me cry. Here I stand, and here I stand. Let us go where John. Chung vậy. Ở đâu mà con Bên này ăn quá trời luôn. Không biết ăn rau không? Có miệng. Nó ăn chuối, nó ăn rau. You want banana? Làm gì? Mai mặc đồ nha, mai mặc đồ Elsa đi ra múa Elsa hả? Let it go, let it go. It's cold, let it go. Ngày mai con mặc đồ Elsa đi ra có tuyết có múa Elsa hả? Mama, Đến giờ ăn.
chỉ ăn vậy thôi. Ăn xong bú, ăn xong bú. Này không ăn quá nha, cái đường ăn này không phải là mình ăn nha, mình ăn thừa thôi nha. Đứa kia thì không chịu nằm xuống, thích ẩm. Rồi, bây giờ chuẩn bị ngủ. Bên đây sức lotion. Cái gì vậy con? Bên đây sức lotion phải không? Okay, Bella, say good night everybody. Good night everybody. Giống như hồi nãy mình nói hả? Ba cái chi piece down nữa. Em có bắt chợ.